Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Như đã hứa trong video thịt lạp thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh bía nhân thịt lạp. Bánh bía thường mình nghe là nhân đậu xanh, sầu riêng hay là nhân khoai môn. Nhân thịt lạp vậy là nhân mặn, có ngon không? Thì Diễm đã làm thử và Diễm thấy rất là ngon. Cách làm thì cũng không quá khó và bánh này phù hợp cho dịp lễ Trung thu nữa. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bía thịt lạp với Diễm nha. Để bắt tay vào làm bánh thì mình đi chuẩn bị phần bột nước trước. Lấy một cái thao ha, Diễm cho vào đây 3 gram muối. Muối này muối nhuyễn nha, cho nó dễ tan, là 1/2 muỗng cà phê. 50 gram đường và mình cũng dùng đường cát nhuyễn. Nước mình cần 150 gram hay là 150 ml và nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh ha. Mình dùng cái vối lòng đó, mình khuấy cho đường và muối tan. Như vậy khi mà mình trộn vào bột nó sẽ dễ dàng hơn. Bánh bía truyền thống thì được làm bằng mỡ heo, nhưng mà để hạn chế dầu mỡ mình có thể thay bằng dầu dừa. Mình cần ở đây là 45 gram, nếu mà mỡ thì mình sẽ dùng mỡ nước nha. Mình có thêm 45 gram dầu ăn. Và mình cũng dùng cái phối lòng đó, mình khuấy cho dầu nó hòa đều tí xíu vào trong cái hỗn hợp đường và muối này. Công thức này mình cần 300 gram bột mì thì Diễm dùng bột bánh ha. Cái hiệu bột bánh Diễm dùng là hiệu này. Nếu mà mình không có bột bánh, mình có thể pha bột mì số 8 với lại bột mì số 13, mỗi loại 1/2 thì ra cái vỏ bánh Diễm thấy cũng rất là ngon. Hoặc là mình dùng hoàn toàn bột mì số 8 không cũng được. Mình cho hết cái lượng bột này vào trong cái hỗn hợp nước luôn. Rồi đeo bao tay vào ha, mình khuấy theo một chiều. Diễm lưu ý là mình nên khuấy theo một chiều như vậy thì bột với chất lỏng nó dễ hòa đều với nhau. Tại có em nhắn tin cho Diễm là khi mà trộn bột này rất là dễ bị tách dầu. Trong trường hợp mà mình trộn bột bị tách dầu, mình cứ gói bột lại thiệt là kín bằng màng bọc thực phẩm rồi mình cất vào trong tủ lạnh khoảng 30 tới 60 phút mình lấy ra thì bột nó sẽ không có bị tách dầu nữa. Mình trộn theo một chiều thì Diễm thấy bột nó hút nước rất là nhanh. Và mình sẽ nhồi ha, mình nhồi cho tới khi mình thấy bột nó không còn dính ở dưới cái đế thao, nó tróc ra nó sạch sẽ như vậy. Thì khối bột lúc này nó rất là mềm và dẻo, nhưng mà nó không có mịn nha, không có cần mịn. Mình nhồi khoảng chừng 2 tới 3 phút à. Đó, quan trọng là nó dẻo và nó tróc khỏi cái thao như vậy. Thì mình lấy một cái màng bọc thực phẩm đó và mình cho cái cục bột vào, mình gói lại cho thiệt là kín và mình để cho bột nó nghỉ 4 tiếng ít nhất ha. Hoặc là mình cũng có thể ủ cái khối bột này qua đêm nhưng mà trong tủ lạnh nha. Như vậy thì bột nó sẽ giãn nở tốt và khi mà mình làm nó sẽ mịn, nó dẻo. Mình không cần phải nhồi bột nhiều. Bây giờ mình đi chuẩn bị phần nhân bánh. Bánh bía thịt lạp thì không thể nào thiếu thịt lạp được. Cái công thức thịt lạp thì Diễm để link ở phần miêu tả video nha. Còn trong trường hợp mà mình muốn làm bánh bía nhân mặn như vậy mà mình không có thịt lạp, mình có thể thay thịt lạp bằng lạp xưởng hoặc là xá xíu, Diễm thấy cũng ngon. Thịt này nó hơi dài đó, vì vậy Diễm cắt ra thành 3 khúc như vậy. Và mình nấu một cái nồi nước sôi đó, khi mà nước sôi mình sẽ cho cái sửng thịt lên mình hấp. Mình hấp ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 20 phút nha. Như vậy thì vừa đủ để thịt nó chín để mình làm cái nhân. Sau 20 phút mình mở ra, mình cũng có thể kiểm tra, mình thấy cái mỡ nó trong và nó ra nước như vậy thì thịt đã chín. Sẵn nồi nước này thì mình lấy 10 cái lòng đỏ trứng muối mình mang mình hấp luôn ha. Lòng đỏ trứng muối thì mình tẩm sơ qua dưới rượu, sau đó mình phết dầu mè lên rồi mình mang hấp. Diễm thấy mình hấp thì cái lòng đỏ nó sẽ mềm hơn. Mình hấp ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 10 phút thì cái lòng đỏ này nó chín. Nhân để cho nó bùi và nó thơm thì Diễm có thêm 40 gram hạt điều. Hạt điều này là đã sấy hoặc rang nha. Mình sẽ cắt hạt điều ra nhỏ, tại vì nếu mà mình để cái hạt điều lớn quá thì khi mà mình làm nhân nó không có kết dính được. Tiếp theo Diễm có 60 gram mứt hạt sen. Mứt hạt sen giúp cho cái nhân nó bùi và nó ngọt, nó thơm. Nếu mà mình không có mứt hạt sen thì mình có thể thay bằng mứt đu đủ cũng được. Mứt hạt sen mình cũng cắt nhỏ ra nha. Tiếp theo Diễm có 40 gram mứt tắc. Mứt tắc Diễm thấy nên có, tại vì cái mùi tắc nó rất là thơm, làm cho cái nhân nó đặc biệt hơn. Mình cắt ra thành từng cái sợi nhỏ như vậy. Thêm một nguyên liệu nữa là 40 gram mứt bí. Mứt bí thì nếu mà to thì mình cắt nhỏ ra nha, đừng có để to quá thì nhân nó khó kết dính.
Và Diễm có thêm 40g hạnh nhân cắt lát rang vàng, còn nếu mình không có mình có thể thay bằng hạt dưa. Và cuối cùng là 20g mè mình đã rang vàng. Thịt đó sau khi mà mình hấp xong mình để nguội chút xíu thì mình có thể mang mình cắt được. Mình bỏ cái phần da nha, tại cái phần da này thì nó hơi dai. Thịt lạp á, thì mình cắt ra thành từng miếng nhỏ hay là mình cắt hạt lựu. Và Diễm lưu ý là mình lựa miếng thịt lạp ít mỡ thôi, tại nhiều mỡ quá thì khi mà mình làm nhân nó khó kết dính. Mình cần là 200g ha. Mình có ở đây là 1/2 muỗng cà phê bột ngũ vị hương. Bột ngũ vị hương thì Diễm dùng hiệu này. Và để cho nhân bánh thơm hơn nữa đó thì mình có thêm 1/2 muỗng canh rượu mai quế lộ. Rồi mình đeo bao tay vào và mình trộn cho tất cả những cái nguyên liệu nó đều với nhau. Nhất là cái mứt tắc á, nó thường dính lại, mình phải tơi nó ra ha. Như vậy khi mà mình vo viên nhân á, cái nhân nó đều, nó đầy đủ cái loại mứt á, thì nó mới ngon. Đó, nó tơi và nó đều như vậy. Thì lúc này mình mới cho bột vào. Bột thì mình sẽ dùng bột bánh dẻo nha, 80g. Bột bánh dẻo á, thì Diễm dùng cái hiệu này. Diễm lưu ý là mình dùng bột bánh dẻo ha, mình không có dùng bột nếp rang được, tại vì Diễm đã thử, Diễm thấy bột nếp rang nó không có làm cho nhân nó dẻo, khi mà mình nướng lên nó khô, nó không có ngon. Rồi bây giờ mình tiếp tục mình trộn ha, cho bột bánh dẻo nó phủ đều hết những cái nguyên liệu. Sau đó mình mới cho nước. Thì lượng nước là 120ml. Mình có thể cho trước 100ml rồi mình trộn, nếu mà mình thấy chưa có mềm dẻo thì mình cho thêm. Diễm thì Diễm làm quen đó, Diễm cho liền 120ml nước vào luôn. Nhưng mà khi mình trộn xong á, mình cầm lên mình bóp, mình sẽ thấy nó tạo được thành khối và rất là mềm và dẻo. Như vậy mới ngon. Đó, mình bóp ra mình thấy như vậy. Sau khi trộn xong á, thì mình sẽ chia nhân luôn nha. Công thức này á, mình làm được 10 cái bánh bía, vì vậy cái phần nhân này mình sẽ chia nó ra làm 10 phần bằng nhau. Mỗi phần nhân này nó khoảng 63g. Mình bóp và mình vo cái nhân này cho nó tròn. Sau đó mình dùng cái ngón cái đó mình tạo một cái lỗ ngay giữa để mình cho lòng đỏ trứng muối vào. Mình tạo cái lỗ to chút ha và đều, như vậy khi mà mình gói bánh xong á, mình nướng chín mình cắt cái bánh ra, cái trứng muối nó nằm ngay giữa nó sẽ đẹp hơn. Đó, rồi mình túm lại. Rồi mình bóp cho chặt chút ha, rồi mình vo cái viên nhân này lại cho tròn. Như vậy là xong. Do nhân xong hết rồi á, thì mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại ha, như vậy cái bánh nó sẽ giữ được lâu, nó không có tiếp xúc nhiều với không khí đó. Để sang một bên, bây giờ mình đi làm tiếp cái phần bột. Bột nước Diễm đã để nghỉ được 4 tiếng á, thì bây giờ mình chia ra nha, cũng là 10 phần bằng nhau. Thì mỗi phần bột á, nó khoảng 58g. Mình nên cân như cho nó đều ha. Đó, mình thấy cái bột mình không cần nhồi nhiều đâu, nhưng mà mình để cho nó nghỉ đó thì nó sẽ dẻo và nó mịn như vậy. Mình túm bột lại ha, túm thiệt là chắc để khi miếng bột nó tròn á, mình cho cái bột dầu vào dễ dàng hơn. Sau khi chia bột xong á, thì mình cũng lấy màng bọc thực phẩm mình đậy bột lại, để sang một bên. Bây giờ mình đi làm cái bột dầu. Lấy một cái thao nhỏ ha, bây giờ Diễm cân ra đây là 60g bột mì. Bột mì thì Diễm cũng dùng cái bột mà hồi nãy mình làm cái bột nước luôn. Tiếp theo là 60g bột năng. Dầu ăn á, thì Diễm thấy mình nên cho 45g trước. Mình trộn, nếu mà mình thấy khô á, thì mình cho thêm 5g nữa. Như vậy dễ canh hơn. Nhưng mà thật ra cái bột dầu này rất là dễ ha. Nếu mà mình thấy nó mềm quá thì mình cho thêm bột vào. Nếu mà mình thấy nó khô thì mình cho thêm dầu. Quan trọng khi mà mình trộn xong cái khối bột mình cầm nó lên được nguyên khối như vậy. Và mình ấn vào nó phải mềm, nó dẻo. Như vậy khi mà mình cán bột dễ dàng. Còn nếu mà bột khô cứng quá thì bột nó dễ bị rách. Mềm quá thì nó khó tách lớp. Mình chia cái bột dầu này ra làm 10 phần bằng nhau, mỗi phần cũng khoảng 16g. Sau khi chia bột dầu xong á, thì mình sẽ lấy cái phần bột nước đó mình bọc cái bột dầu luôn. Bột nước mình chia ra như vậy, mình để nghỉ á, thì khi mà mình bọc cái bột dầu nó không có co giãn nhiều, rất là dễ. Cái mí của phần bột á, mình để lên trên. Rồi bây giờ mình ấn cho bột nó dẹp ra. Vừa đủ thôi ha, không cần to quá. Sau đó mình sẽ lật cái phần bột mà mịn lên như vậy để mình cho cái viên bột dầu vào á,
mình cán á, cái bột nó sẽ đều hơn. Cho viên bột dầu vào ngay giữa và mình túm lại thôi. Cái bột mà mình làm đúng nó rất là mềm dẻo. Đó, mình bóp và mình miết nó lại thì cái mí nó sẽ dính lại. Và khi mà để xuống á, thì mình sẽ để cái mí này nó nằm ở dưới nha. Như vậy là xong. Mình sẽ làm hết 10 cái viên bột luôn. Và cái viên bột nào á, mình cho bột dầu đầu tiên thì mình sẽ lấy ra, mình cán đầu tiên. Như vậy để những cái viên bột sau nó được nghỉ thì cái bột nó ít co giãn đó, mình cán được dễ dàng. Để cái mí bột nằm bên dưới nha. Rồi mình dùng cái cây cán bột đó, nhẹ nhàng mình cán cho cái miếng bột nó dài ra. Cái chiều dài á, thì khoảng 20 cm thôi nha, đừng có dài hơn. Nếu mà dài quá thì cái miếng bột nó mỏng đó, lúc mà mình cán mình gói bánh nó rất là dễ bị rách. Sau khi cán xong thì mình sẽ lật cái miếng bột lên và mình xếp lại làm 3. Rồi mình xoay cái miếng bột lại. Và mình tiếp tục mình cán cái miếng bột cho nó dài. Thì chiều dài cũng khoảng 20 cm là được nha. Sau khi cán dài xong đợt này thì mình xếp lại làm 3 một lần nữa. Vậy là mình đã cán bột xong. Diễm thấy cách cán bột này rất là nhanh và đơn giản. Và cái bánh khi mà mình nướng xong vẫn tách lớp đẹp. Đó, cái mí bột mình luôn để cho nó nằm bên dưới. Mình cán hết 10 miếng bột. Và miếng bột nào cán đầu tiên thì mình sẽ lấy ra, mình bọc nhân đầu tiên. Mình để cái mí bột lên trên ha. Rồi mình nhẹ nhàng, mình cán cho cái miếng bột nó mỏng. Thì mình cán làm sao cho nó tròn cũng được, hoặc hình vuông cũng được. Cái đường kính của hình tròn thì nó khoảng 15 cm, hoặc là cái chiều dài của cái cạnh hình vuông cũng khoảng 15 cm. Rồi mình cho cái viên nhân vào ngay giữa nè, rồi mình túm bột lại thôi. Mình cán cho bột nó to một chút á, thì khi mà mình túm lại dễ dàng. Rồi mình giữ chặt cái mí bột ha, như vậy thì bột tự động nó kết dính lại. Và mình bỏ cái phần bột dư này lên. Nếu mà mình thích ăn cái vỏ bánh nó mỏng á, thì mình sẽ cán cái miếng bột nó to hơn nữa. Cái này là tùy mình thích nha. Sau đó mình để cái mí bột xuống rồi mình ấn nhẹ nhàng cho cái bánh này nó dẹp chút. Bánh này thì Diễm thấy mình không có nên ấn cho nó dẹp quá, tại vì nó có cái lòng đỏ trứng muối nữa, hơi to. Nếu mà ấn dẹp quá thì cái lòng đỏ nó dễ bị bể đó. Để phết bánh á, thì mình cần một cái lòng đỏ trứng gà. Mình khuấy ra cho tan rồi mình phết lên bánh thôi. Mình có thể đóng mọc bánh cũng được. Nếu mà đóng mọc thì mình đóng mọc trước rồi mình mới phết lòng đỏ trứng lên nha. Diễm trang trí thêm tí xíu mè rang lên nè. Mình không đóng mọc á, để Diễm thấy mình dễ phân biệt với lại bánh bí ngọt hơn. Như vậy thì Diễm thấy khi nướng xong cũng rất là đẹp. Mình làm nóng cái lò nướng trước rồi mình mới cho bánh vào mình nướng. Mình để bánh ở đảnh giữa của lò nha. Và mình nướng bánh ở cái nhiệt độ là 170 độ C, 338 độ F trong khoảng thời gian là 25 phút. Lò thì Diễm bật 2 lửa trên và dưới và không có bật quạt. Mình nướng thì mình sẽ canh, mình thấy cái bánh nó căng phồng lên. Như vậy thì những cái lớp bánh nó mới tách ra, bánh nó mới chín kỹ. Đó, cái này là Diễm nướng chính xác 25 phút luôn đó. Bánh vừa lấy ra thì mình sợ nó mềm, nhưng mà khoảng chừng 5 phút thì cái vỏ nó sẽ giòn lại chút. Và khi mình nướng mình thấy cái vỏ bánh nó nứt tí xíu, thật ra không có sao hết. Bánh bía là bánh lột da mà, cái vỏ nó nứt thì cái đó rất là bình thường ha. Mình sẽ lấy bánh ra rắc như vậy và mình để cho bánh nó nguội khoảng 3 tới 4 tiếng là mình có thể ăn được. Diễm thấy mình để qua đêm càng ngon, tại vì cái vỏ bánh nó sẽ mềm hơn. Cái công thức vỏ bánh này thì Diễm thấy nó nhanh mềm lắm. Đó, bánh này là Diễm đã để được khoảng 4 tiếng nè. Cái này là cái đế bánh ha, đã chín rồi nhưng mà rất là ngon, không có bị cháy. Mình cắt ra thử nha. Khi cắt thì mình sẽ thấy rất là mềm. Quan trọng là lúc mà mình cắt ra, những cái lớp bánh nó tách ra. Như vậy là bánh đạt. Bánh này thì mình bảo quản ở nhiệt độ phòng nha. Ăn trong vòng 5 tới 7 ngày là ngon nhất. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh bía thịt lạp. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.